Hi, xin chào các bạn. Video này mình sẽ nói về các cặp từ vựng trái nghĩa trong tiếng Anh nha. Rồi, mình sẽ có từ vựng đầu tiên là add, có nghĩa là cộng, thêm vào. Rồi, trái nghĩa của cộng thêm vào sẽ là trừ ha. Rồi, trái nghĩa của nó là subtract, trừ. Rồi, mình sẽ có từ thứ hai là alone, đơn độc, cô đơn ha, đơn độc. Rồi, cô đơn một mình đấy ha. Rồi, mình sẽ có từ trái nghĩa của nó là together, cùng nhau. Tiếp theo mình sẽ có cặp từ trái nghĩa thứ ba ha, before, có nghĩa là trước. Và trái nghĩa của nó là after, sau. Đây, để mình phóng to cho các bạn dễ thấy ha. Rồi, tiếp theo cụm từ thứ tư là cụm từ cặp từ ha, cặp từ trái nghĩa thứ tư là begin, có nghĩa là bắt đầu. Và trái nghĩa với nó là end, kết thúc. Rồi, chúng ta có cặp từ trái nghĩa tiếp theo nè là big, to. Và chắc chắn trái nghĩa của với nó là nhỏ rồi ha. Rồi, small, nhỏ. Rồi, chúng ta sẽ có cặp từ trái nghĩa tiếp theo nè, difficult, có nghĩa là khó khăn ha, khó. Và trái nghĩa với khó nó sẽ là dễ ha, easy, dễ. Rồi, cặp từ trái nghĩa tiếp theo, first, có nghĩa là đầu tiên. Và trái nghĩa với đầu tiên sẽ là cuối cùng, last. Chúng ta sẽ có cặp từ trái nghĩa tiếp theo ha, inside, bên trong, trong. Rồi, chúng ta có ở trong thì sẽ có ở ngoài ha, outside, ngoài. Rồi, cặp từ trái nghĩa tiếp theo, left, có nghĩa là bên trái. Trái nghĩa sẽ là right, bên phải. Rồi, chúng ta có cặp từ trái nghĩa on, bật. Trái nghĩa sẽ là off, tắt. Tiếp theo nè, open,
mở. Trái nghĩa sẽ là close, đóng. Rồi, cặp từ trái nghĩa tiếp theo ha. Right, đúng. Có đúng thì chắc chắn sẽ có sai ha. Wrong, sai. Rồi, cặp từ vựng trái nghĩa mình muốn giới thiệu tiếp theo là up, lên. Và trái nghĩa với nó là down, xuống. Rồi, chúng ta cùng nhau đọc lại một lần ha. At, subtract, alone, together, before, after, begin, and, big, small, difficult, easy, first, last, inside, outside, left, right, on, off, open, close, right, draw, up, down. Rồi, các bạn muốn giới thiệu thêm cặp từ vựng nào trái nghĩa nữa thì comment bên dưới nha.